Trái đất đã mất hơn 4,5 tỷ năm để tạo nên những kiệt tác mà con người chỉ mất vài giây để lướt qua trên màn hình điện thoại. Nhưng có những nơi, dù đã xuất hiện trong hàng nghìn bức ảnh và bộ phim tài liệu, vẫn khiến người ta lặng người khi được tận mắt chứng kiến. Không một ống kính nào có thể ghi lại hết cảm giác choáng ngợp khi đứng trước những vách đá khổng lồ, những hồ nước xanh như pha lê hay những dãy núi hùng vĩ kéo dài đến tận đường chân trời. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá 10 địa điểm thiên nhiên hùng vĩ nhất thế giới, những nơi chứng minh rằng thiên nhiên luôn là nghệ sĩ vĩ đại nhất. Và càng tiến gần đến vị trí số 1, khung cảnh sẽ càng trở nên ngoạn mục hơn. 10. Vườn quốc gia Fire Island, New Zealand. Nếu có một nơi khiến bạn tin rằng thiên nhiên biết cách tạo nên những tuyệt tác hoàn hảo, thì đó chính là Fire Island. Nằm ở cực Tây Nam New Zealand, vườn quốc gia này được hình thành bởi những dòng sông băng cổ đại cách đây hàng triệu năm. Khi băng tàn, chúng để lại những vịnh hẹp sâu hun hút, được bao quanh bởi các vách đá dựng đứng cao hàng trăm mét. Nhìn từ trên cao, những dãy núi xanh thẫm ôm lấy mặt nước phẳng lặng như một bức tranh được vẽ bằng nhiều gam màu của thiên nhiên. Sau mỗi cơn mưa, hàng trăm thác nước bất ngờ xuất hiện trên các vách đá. Chúng đổ xuống như những dải lụa trắng, rồi lặng lẽ biến mất khi bầu trời trong trở lại. Buổi sáng là thời điểm Fire Island đẹp nhất. Làn sương mỏng trồi lững lờ giữa các ngọn núi, phản chiếu xuống mặt nước yên ả, tạo nên khung cảnh vừa hùng vĩ, vừa thanh bình đến khó tin. Điều đáng quý nhất là nơi đây vẫn giữ được vẻ nguyên sơ hiếm có. Phần lớn khu vực chỉ có thể tiếp cận bằng thuyền hoặc trực thăng. Vì vậy, thiên nhiên gần như vẫn nguyên vẹn như hàng nghìn năm trước. Có những nơi khiến bạn muốn chụp thật nhiều ảnh, còn Fire Island khiến bạn chỉ muốn lặng im, hít một hơi thật sâu và ngắm nhìn vẻ đẹp mà thời gian đã kiên nhẫn tạo nên. 9. Vườn quốc gia Torres del Paine, Chile. Ở phía nam Chile, có một vùng đất mà mỗi bước chân đều mang đến một khung cảnh hoàn toàn khác. Đó là vườn quốc gia Torres del Paine, viêng nọc nổi tiếng nhất của vùng Patagonia. Điểm nhấn của nơi đây là 3 cột đá granite khổng lồ sừng sững giữa bầu trời. Trải qua hàng triệu năm mưa gió và băng tuyết bào mòn, chúng vẫn hiên ngang như những người khổng lồ canh giữ vùng đất này. Ngay dưới chân núi là những hồ nước băng mang màu xanh ngọc đặc trưng. Mặt hồ trong vắt phản chiếu mây trời và các đỉnh núi phủ tuyết, tạo nên khung cảnh đẹp đến mức nhiều người tưởng rằng đó chỉ là sản phẩm của công nghệ đồ họa. Nhưng điều làm Torres del Paine trở nên đặc biệt lại nằm ở sự thay đổi không ngừng của thiên nhiên. Buổi sáng có thể tràn ngập nắng vàng, đến trưa những đám mây đen bất ngờ kéo đến. Chiều muộn, tuyết có thể phủ trắng các đỉnh núi rồi nhanh chóng tan khi ánh mặt trời xuất hiện. Chỉ trong một ngày, bạn có thể trải nghiệm đủ 4 mùa. Có lẽ cũng vì thế mà không một bức ảnh nào có thể thay thế cảm giác được đứng giữa vùng đất này, nơi thiên nhiên liên tục thay đổi như đang tự vẽ nên một kiệt tác mới sau mỗi khoảnh khắc. 8. Khu rừng đá Trương Gia Giới, Trung Quốc. Thoạt nhìn, thật khó tin rằng khung cảnh này tồn tại ngoài đời thực. Hơn 3.000 cột đá khổng lồ vươn thẳng lên bầu trời, phủ kín bởi cây xanh, tạo nên một mê cung bằng đá rộng lớn giữa lòng tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Những cột đá ấy không được xây dựng bởi con người. Chúng là kết quả của hàng trăm triệu năm phong hóa, khi mưa, gió và thời gian cùng nhau điêu khắc nên một trong những cảnh quan độc đáo nhất hành tinh. Vào những ngày nhiều sương, các đỉnh đá dần hiện ra rồi lại biến mất giữa những đám mây trắng. Từ xa nhìn lại, cả khu rừng như những hòn đảo đang lơ lửng giữa bầu trời. Chính vẻ đẹp ấy đã truyền cảm hứng để các nhà làm phim tạo nên những ngọn núi bay nổi tiếng trong bộ phim Avatar. Nhưng khi có mặt tại Trương Gia Giới, bạn sẽ nhận ra thực tế còn kỳ vĩ hơn cả điện ảnh. Khoảnh khắc bình minh buông những tia nắng đầu tiên xuống các vách đá, màn sương dần tan và những cột đá khổng lồ lần lượt hiện ra, giống như cả khu rừng vừa thức giấc sau một giấc ngủ kéo dài hàng triệu năm. Đó không chỉ là một cảnh đẹp, đó là lời nhắc nhở rằng thiên nhiên
với sự kiên nhẫn của thời gian, luôn có thể tạo nên những điều vượt xa trí tưởng tượng của con người. 7. Vườn quốc gia Yosemite, Hoa Cử. Có những nơi chỉ cần nhìn thấy một lần, bạn sẽ hiểu vì sao hàng triệu người sẵn sàng bay nửa vòng trái đất để đặt chân đến. Vườn quốc gia Yosemite thuộc bang California là một trong số đó. Điều đầu tiên khiến du khách choáng ngợp là những vách đá granite khổng lồ gần như dựng đứng. Nổi tiếng nhất là El Capitan, khối đá nguyên khối cao gần 1.000 mét, được xem là giấc mơ chinh phục của những nhà leo núi hàng đầu thế giới. Nhưng Yosemite không chỉ có đá. Mùa xuân, tuyết tan từ trên đỉnh núi tạo nên những thác nước khổng lồ đổ xuống thung lũng. Tiếng nước vang vọng giữa các vách đá, hòa cùng rừng thông bạc ngàn và những đồng cỏ xanh mướt, tạo nên khung cảnh vừa hùng vĩ vừa yên bình. Khi hoàng hôn buông xuống, ánh nắng cuối ngày nhuộm vàng những vách núi granite khổng lồ. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, cả thung lũng như bừng sáng trước khi chìm dần vào màn đêm. Có lẽ vì thế mà Yosemite không chỉ là một công viên quốc gia, đó là nơi con người được nhắc nhớ rằng đôi khi vẻ đẹp lớn nhất không nằm ở những điều phức tạp, mà ở sự hùng vĩ thuần khiết của thiên nhiên. 6. Thác Iguazu, Argentina và Brazil. Có những nơi bạn không chỉ nhìn thấy sức mạnh của thiên nhiên mà còn cảm nhận được nó bằng cả cơ thể. Thác Iguazu là một nơi như vậy, nằm giữa biên giới Argentina và Brazil. Iguazu không phải là một thác nước đơn lẻ, mà là hệ thống gồm hơn 270 thác lớn nhỏ trải dài gần 3 km. Từ trên cao nhìn xuống, hàng triệu mét khối nước cùng lúc đổ xuống, tạo thành những cột hơi nước trắng xóa bốc lên giữa khu rừng nhiệt đới. Âm thanh của dòng nước mạnh đến mức bạn có thể cảm nhận được sự rung chuyển ngay cả khi còn đứng cách đó hàng trăm mét. Ấn tượng nhất là Họng Quỷ, nơi dòng sông bất ngờ thu hẹp rồi đổ thẳng xuống vực sâu trong tiếng gầm vang như sấm. Từng cơn gió mang theo hơi nước mát lạnh phủ kín không gian, còn những chiếc cầu gỗ đưa du khách tiến sát mép thác, đủ gần để cảm nhận sức mạnh dữ dội của thiên nhiên, nhưng vẫn đủ an toàn để chiêm ngưỡng toàn bộ vẻ đẹp ấy. Giữa nắng và màn sương dày đặc, những dải cầu vồng thường xuyên xuất hiện, khiến Iguazu vừa dữ dội vừa thơ mộng. Đó là một trong số rất ít nơi trên thế giới mà bạn không chỉ ngắm thiên nhiên bằng mắt, mà còn cảm nhận bằng cả thính giác, làn da và từng nhịp tim. 5. Sa mạc Sossusvlei, Namibia. Giữa một trong những sa mạc cổ nhất hành tinh, tồn tại một thế giới mang vẻ đẹp tưởng như chỉ có trong tranh vẽ. Sossusvlei nổi tiếng với những cồn cát đỏ khổng lồ, có nơi cao hơn 300 mét. Màu đỏ ấy không phải do ánh nắng, mà là kết quả của hàng triệu năm các hạt cát chứa sắt bị oxy hóa dưới khí hậu khắc nghiệt. Khi mặt trời mọc, ánh sáng phủ lên những triển cát mềm mại, tạo nên sự tương phản mạnh mẽ giữa sắc đỏ, bầu trời xanh thẳm và những bóng đổ kéo dài. Đó là khoảnh khắc mà cả sa mạc giống như một tác phẩm nghệ thuật sống. Nổi bật giữa khung cảnh ấy là Death Valley, vùng lòng chảo đất sét trắng với những thân cây khô đã chết từ hàng trăm năm trước nhưng vẫn đứng nguyên tại chỗ. Không có lá, không có sự sống, chỉ còn những thân cây đen sẫm nổi bật giữa nền đất trắng và biển cát đỏ rực. Khung cảnh vừa tĩnh lặng vừa siêu thực ấy đã trở thành một trong những hình ảnh biểu tượng của châu Phi. Ở Sossusvlei, bạn gần như không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào ngoài tiếng gió lướt qua các triển cát. Chính sự tĩnh lặng ấy khiến con người cảm nhận rõ hơn bao giờ hết sự rộng lớn của thiên nhiên và sự nhỏ bé của chính mình. 4. Dãy núi Rocky, Canada, Banff và Jasper. Có những nơi đẹp đến mức dù đã xem hàng trăm bức ảnh trước đó, khi tận mắt chứng kiến, bạn vẫn không tin đó là sự thật. Dãy núi Rocky của Canada là một nơi như thế. Trải dài qua hai vườn quốc gia nổi tiếng, Banff và Jasper, nơi đây hội tụ gần như mọi vẻ đẹp mà thiên nhiên có thể tạo ra. Những đỉnh núi phủ tuyết quanh năm, hồ nước xanh ngọc, sông băng cổ đại, rừng thông bạc ngàn và những thung lũng rộng lớn kéo dài đến tận chân trời.
Điều làm nên sự khác biệt của vùng đất này chính là màu nước. Những hồ nổi tiếng như hồ Louise hay hồ Moraine sở hữu màu xanh ngọc đặc trưng nhờ lớp bột đá mịn được các dòng sông băng mang theo trong quá trình tan chảy. Khi ánh nắng chiếu xuống, mặt hồ phản chiếu cả bầu trời, tạo nên vẻ đẹp trong trẻo gần như hoàn hảo. Mỗi mùa, Rocky lại mang một diện mạo khác nhau. Mùa hè phủ đầy sắc xanh, mùa thu rực rỡ trong màu vàng của những cánh rừng. Mùa đông biến toàn bộ vùng núi thành thế giới băng tuyết trắng xóa. Không phải ngẫu nhiên mà nơi đây luôn xuất hiện trong danh sách những cảnh quan thiên nhiên đẹp nhất thế giới. Bởi Rocky không chỉ đẹp ở một góc nhìn, nó đẹp trên từng cung đường, từng mặt hồ và từng khoảnh khắc mà thiên nhiên lặng lẽ đổi màu theo thời gian. 3. Vườn quốc gia Vatnajökull, Iceland. Nếu trái đất vẫn còn một vùng đất mang dáng vẻ của thuở sơ khai, thì đó có lẽ là Iceland. Và trái tim của hòn đảo ấy chính là vườn quốc gia Vatnajökull. Đây là nơi sở hữu sông băng lớn nhất châu Âu, bao phủ hàng nghìn km vuông. Nhưng điều khiến Vatnajökull trở nên đặc biệt không chỉ là băng. Ẩn dưới lớp băng dày là những ngọn núi lửa vẫn đang hoạt động. Lửa và băng cùng tồn tại trong một không gian, tạo nên những cảnh quan hiếm thấy ở bất kỳ nơi nào khác trên hành tinh. Mùa đông, các hang băng hiện ra với sắc xanh trong suốt như pha lê. Ánh sáng xuyên qua lớp băng hàng nghìn năm tuổi, tạo nên những đường vân uốn lượn, khiến cả không gian giống như được chạm khắc từ những viên ngọc khổng lồ. Xa hơn là những cánh đồng dung nham đen tuyền, nơi từng chứng kiến các vụ phun trào dữ dội của núi lửa. Sự đối lập giữa băng trắng, đá đen và bầu trời xanh khiến mỗi khung hình ở Vatnajökull đều mang vẻ đẹp vừa hùng vĩ vừa bí ẩn. Đó là nơi bạn có thể cảm nhận rõ rằng trái đất vẫn đang không ngừng thay đổi, từng ngày, từng giờ, dưới sức mạnh của thiên nhiên. 2. Bờ biển Na Pali, Hawaii. Từ trên không nhìn xuống, bờ biển Na Pali giống như ranh giới giữa đại dương và một thế giới bị lãng quên. Những vách đá màu xanh dựng đứng cao hơn 1.000 mét lao thẳng xuống Thái Bình Dương, tạo nên một trong những đường bờ biển ngoạn mục nhất hành tinh. Điều đặc biệt là phần lớn Na Pali không có đường bộ. Muốn khám phá nơi này, du khách chỉ có thể đi bộ qua những cung đường hiểm trở, chèo thuyền hoặc bay bằng trực thăng. Chính điều đó đã giúp vùng đất này vẫn giữ được vẻ đẹp gần như nguyên vẹn. Từ trên các vách núi, những dòng thác trắng xóa đổ thẳng xuống biển. Bên dưới là làn nước xanh trong, nơi từng đàn cá heo và rùa biển thong thả bơi giữa những con sóng. Mỗi buổi chiều, ánh mặt trời nhuộm vàng các vách núi, biến toàn bộ bờ biển thành một bức tranh khổng lồ với đủ sắc xanh của rừng, biển và bầu trời. Na Pali không chỉ khiến người ta muốn ngắm nhìn, nó khiến người ta muốn dừng lại thật lâu để cảm nhận vẻ đẹp nguyên bản mà thiên nhiên đã gìn giữ suốt hàng triệu năm. 1. Patagonia, Chile và Argentina. Đứng đầu danh sách là một vùng đất không thuộc riêng một ngọn núi, một dòng sông hay một công viên quốc gia. Đó là Patagonia. Trải dài qua miền Nam Chile và Argentina, Patagonia được nhiều người xem là biểu tượng vĩ đại nhất của thiên nhiên hoang dã. Nơi đây quy tụ gần như mọi cảnh quan ngoạn mục nhất trên trái đất. Những dãy núi sắc nhọn vươn lên giữa mây trời, các dòng sông băng khổng lồ lặng lẽ dịch chuyển qua hàng nghìn năm. Những hồ nước xanh biếc nằm nép mình dưới chân núi. Những cánh đồng rộng lớn kéo dài đến tận đường chân trời, nơi gió chưa bao giờ ngừng thổi. Ở Patagonia, thời tiết có thể thay đổi chỉ trong vài phút. Ánh nắng rực rỡ nhanh chóng nhường chỗ cho mưa, rồi gió mạnh lại xé tan những đám mây để bầu trời xanh xuất hiện lần nữa. Chính sự thay đổi ấy khiến mỗi khoảnh khắc ở Patagonia đều không thể lặp lại. Có người đến đây để leo núi, có người để chụp ảnh, có người chỉ đơn giản muốn một lần được đứng giữa vùng đất rộng lớn ấy và cảm nhận sự tự do tuyệt đối. Có lẽ đó cũng là lý do Patagonia luôn được nhắc đến như một trong những điểm đến đáng mơ ước nhất của những người yêu thiên nhiên. Không chỉ vì nơi đây đẹp, mà vì giữa thế giới ngày càng đông đúc và hiện đại, Patagonia
vẫn giữ được cảm giác nguyên sơ mà rất ít nơi trên trái đất còn có. Thiên nhiên chưa bao giờ cần đến những tòa nhà chọc trời hay công nghệ hiện đại để tạo nên sự kỳ vĩ. Chỉ với thời gian, gió, nước, băng và lửa, trái đất đã tạo ra những cảnh quan khiến con người phải kinh ngạc qua biết bao thế hệ. Có lẽ điều quý giá nhất của những vùng đất này không chỉ nằm ở vẻ đẹp mà còn ở cảm giác được nhắc nhở rằng chúng ta chỉ là một phần rất nhỏ của hành tinh rộng lớn này. Nếu một ngày có cơ hội, bạn sẽ muốn đặt chân đến nơi nào nhất trong danh sách hôm nay? Hãy chia sẻ lựa chọn của bạn ở phần bình luận. Và nếu yêu thích những hành trình khám phá các kỳ quan thiên nhiên và những điều thú vị trên khắp thế giới, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại trong hành trình khám phá tiếp theo.